Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Tôi chỉ tự ý tạo một phó bản, dẫn đến người chơi toàn thế giới tập thể phá nhà. Đã đe dọa muốn tôi giảm độ khó, nếu không thì sẽ trực tiếp ra ngoài đời. Nhưng tôi không chỉ không nghe, thay vào đó, nó trở nên tồi tệ hơn, tạo một phó bản điên rồ hơn. Tất cả chỉ vì tôi xuyên qua đến một người có thể mở ra chiến trường. Thời đại của phó bản, tôi phát hiện ra người trên thế giới này hiểu về chiến tranh, vẫn ở trong thời kỳ EC1 của Blue Star. Vậy, tôi quyết định cho thế giới này một chút rung động. Lúc này tôi tiến vào khó khăn của phó bản trận chiến Hoàng Hải. Bên cạnh tôi và hàng trăm người thách thức trên khắp thế giới. Hầu hết họ đều ở Envy như tôi. Vừa vào phó bản, tôi nghe thấy tiếng họ khóc lóc. Bờ dâu giúp tôi. Tại sao tôi lại bị dịch chuyển đến một nơi khó khăn như vậy? Có lẽ đây là lần đầu tiên tôi vào chiến trường. Cậu nhất định phải mang theo tôi không để ý, mà là sắp xếp thông tin của thế giới này. Khi bắt đầu hành trình thế giới này, bị một tên tự xưng là Thiên Mục, người điều khiển văn minh cao, dưới sự kiểm soát của hắn, thế giới này không có chiến tranh thực sự, nhưng lại rất tôn trọng chiến tranh. Thế là Thiên Mục nghĩ ra một cái tên, cơ chế tạo phó bản. Tất cả các cuộc chiến, tất cả đều ở trong phó bản của Thiên Mục, tồn tại một cách ảo. Tất cả những tiến bộ công nghệ và quân sự cũng đều dựa vào phó bản để đạt được. Đối với người dân trên thế giới này, việc họ làm hàng ngày là ăn và ngủ. Đánh phó bản, thử thách phó bản thành công là có thể nhận được điểm, qua đó nâng cấp. Chỉ cần nâng cấp lên Envy, bạn có thể mở khóa quyền tạo phó bản. Sau đó bạn có thể tự tạo phó bản, thách thức người khác, kiếm thêm điểm. Và nếu thử thách phó bản liên tục không thành công, điểm số chạm đáy sẽ bị Thiên Mục trực tiếp xóa sổ. Tôi đứng ở đầu bong tàu. Nhìn trái phải, có gần 20 loại tàu khác nhau. Mỗi thuyền có khoảng 100 người. Nhưng những người trên cấp NV2 có đặt thiết bị quân sự trong phó bản của mình, mang theo phó bản. Những loại thuyền này chắc là đều là đại tuyển thủ của NV2 mang vào. Trên bờ biển xa xôi, hàng loạt những chuyến du hành lớn treo cờ mặt trời đỏ chậm rãi. Không có tai nạn. Đó là những kẻ thù trong phó bản này. Khi tôi đang suy nghĩ, trước mắt, cuối cùng, thông tin thêm về phó bản đã xuất hiện. Tuy chọn nhiệm vụ một tổng gia cát quốc, người chơi có thể kiên trì 2 tiếng, hoặc chạy trốn đến cảng quân sự vệ hải vệ, sâu trong biển Hoàng Hải, hoàn thành nhiệm vụ điểm cá nhân không tăng không giảm. Nhiệm vụ tùy chọn, tàu đảo tùng, người chơi có thể thông qua nhiều phương tiện khác nhau, tàu chiến của quân địch. Nhiệm vụ hoàn thành, nhận điểm cá nhân 30 điểm. Nhiệm vụ thất bại trừng phạt trừ điểm 50 điểm. Mấy ngày nay, tôi thông qua một vài phó bản lớn nhỏ, đã tích lũy được 70 điểm. Nếu phó bản này được thông quan, điểm có thể lên đến 100 điểm, như vậy có thể nâng cấp lên NV1, nhận quyền tạo phó bản. Và bây giờ phó bản này tôi đang ở đây, nhìn thấy những tàu tuần dương treo cờ mặt trời đỏ, có thể rất trực giác hiểu nó. Kiếp trước, cuộc chiến hải quân quy mô lớn do những ngày chủ động gây chuyện, hải chiến Hoàng Hải, tưởng tượng sự nhục nhã của trận hải chiến trước đây, cơn giận trong lồng ngực tôi lập tức bùng lên. Đếm ngược kết thúc, phó bản chính thức bắt đầu. 10 tàu tuần dương hồng nhật đã tăng tốc về phía kẻ thách thức. Tôi thấy đám đông trên bong tàu, không những không chống cự, thay vào đó, tất cả đều hướng về phòng thuyền trưởng. Tôi cũng bước nhanh qua, nhưng không tìm thấy bất kỳ đơn vị tuần tra nào. Người này có một logo NV2 trên đầu, đại diện cho con tàu này dưới chân vào lúc này. Nó thuộc về người đàn ông này, ông Đinh Sương. Xin vui lòng nhanh chóng để thuyền đi thẳng đến Vệ Hải. Ngài Đinh Sương, ông là vị cứu tinh của chúng tôi, xin vui lòng đưa chúng tôi đi. Đinh Sương sờ mít cầu xin anh, làm ơn đi. Những kẻ thách thức này cầu xin, nhưng không có ngoại lệ, tất cả đều yêu cầu sơ tán nhanh chóng. Khoảnh khắc này cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao phó bản này được định nghĩa là phó bản khó khăn, không phải vì phó bản này mạnh như thế nào, mà bởi vì phó bản này bắt đầu với kẻ thách thức gây hiểu lầm, đưa ra một điều kiện nhiệm vụ đơn giản trước, chạy trốn đến Ngụy Hải, Ngụy Quân Bảng, cộng với người thách đấu nhìn thấy tàu địch, tư thế không thể ngăn cản đó, hầu hết sẽ trốn thoát theo mặc định. Theo thời gian, điều này trở thành một cánh cửa phụ chạy trốn thụ động, nhưng trong trường hợp này, thay vào đó, nó sẽ rơi vào bẫy của nhà thiết kế Ito Hakkou. Muốn thực sự thông quan phó bản này thì không thể trốn thoát. Ông Đinh Sương, tôi là Lâm Lạc, chúng ta không còn nhiều thời gian nữa. Tôi là một nhà nghiên cứu quân sự, có nhiều kinh nghiệm chiến tranh. Nếu ông tin, hãy giao quyền chỉ huy tàu chiến cho tôi sẽ mang lại cho ông một chiến thắng. Nghe xong rồi, các đối thủ khác lập tức nổ tung một cái, ngươi chỉ là NV không? Đang khoác lác cái gì chứ? Bên đây là phó bản khó khăn, có thể sống sót ra ngoài là tốt rồi, không lẽ ngươi vẫn muốn thông quan phó bản sao? Thật không thể. Đinh Sương do dự hồi lâu, ngươi là đại hạ tộc. Đúng vậy, tôi là người đại hạ. Đại hạ tộc không lừa dối đại hạ tộc, chiếc long thần kiếm này của ta sẽ giao cho cậu chỉ huy. Nói rồi lại đưa ánh mắt về phía những người khác. Kẻ thách thức vẫn đang nói chuyện. Gây cái gì chứ? Đây là thuyền của tôi. Nếu các ngươi da trắng da đen không muốn tự mình nhảy xuống biển và cọ sát với thuyền của lão tử, vẫn còn ở đây chán ngay. Tôi đi thẳng tới buồng lái của tàu Long Sơn, đã bật hệ thống liên lạc vô tuyến. Các ông chủ của NV2, tôi là Lâm Lạc, chỉ huy của tàu Long Sơn. Tiếp theo, xin vui lòng làm theo hướng dẫn của tôi, tấn công kẻ thù. Tôi sẽ hướng dẫn mọi người thông quan phó bản này, giành lấy thành tựu của phó bản này. Trong thế giới này, thông tin đầu tiên của một phó bản có phần thưởng thành tích đặc biệt. Phần thưởng này thường là một giải thưởng công nghệ hàng đầu hiện nay. Làm phó bản của riêng bạn cho người thông quan, phải thắng. Những đại tuyển thủ của NV2 không mấy hứng thú với mấy chục điểm kiếm được khi thông quan hải quan, nhưng đối với phần thưởng đầu tiên này lại có sở thích đặc biệt. Hiếm khi có người chủ động dẫn dắt đội. Vẫn là một chàng trai NV không. Bản sao này tôi đã lướt 3 lần rồi.
Đây là lần đầu tiên thấy người sẵn sàng chủ động tấn công. Không sao, nếu cậu muốn dẫn dắt đội, tôi, tàu Bơ Lăng, sẵn sàng làm theo lệnh của cậu. Vậy, toàn bộ lực lượng thách thức, 20 tàu với nhiều hình dạng khác nhau, lúc này tất cả đều do tôi chỉ huy thao tác. Lần này họ không quay lại, trực tiếp về phía mặt trời đỏ của kẻ thù. Nhóm Flagship tăng tốc chạy qua, ngoài phó bản. Khán giả nhìn thấy cảnh này cũng đều bất ngờ. FN thật sự có kẻ thách thức, sẽ chọn tấn công chủ động trong phó bản này. Bò con không sợ hổ. Các ngươi không thấy tổng chỉ huy này Lâm là cũng chỉ là một món gà nhỏ của NV không? Trước đây có bao nhiêu ông chủ NV2, tất cả đều tỏa sáng trong khả năng này. Hắn là NV không đang giả vờ cái gì, những đại lão NV2 kia tự nhiên là không quan trọng nữa. Điều đáng thương là phó bản này nhận được những con ma xui xẻo NV không? Họ có biết trừ điểm khi nhiệm vụ thất bại không? Điểm số trận đấy sẽ bị thiên mục trực tiếp xóa sổ. Trong phó bản lúc này, tàu thách thức, đội chỉ cách Hồng Nhật chưa đầy 10 hải lý. Tôi trực tiếp ra lệnh. Tất cả tàu thuyền nghe lệnh xếp hàng, bắn ngay vào tàu Đảo Tùng. Nghe tôi đưa ra mệnh lệnh như vậy, bên cạnh NV một thách thức đều là khuôn mặt cạn lời. Không nói nên lời có nhầm không? Khoảng cách này đạn pháo làm sao có thể bắn được? Đùa à? Lúc này nổ súng không phải là lãng phí thuốc súng sao? Anh bạn, anh đang cố rớt chúng tôi sao? Tôi trực tiếp gào thét đến giờ phút này đại chiến sắp xảy ra. Các ngươi không muốn bị thiên mục xóa sổ thì phải nghe lời tôi. Những người thách thức khác không có cách nào, chỉ có thể làm theo lệnh. Bùm, bùm, bùm. Chiến tranh đã bắt đầu. Lý do tôi để tàu của mình bắt đầu thử ở ngoài tầm bắn. Khai hỏa thực ra chỉ có một mục đích, đó chính là cơ hội chiến đấu. Bắt đầu từ phó bản, tôi quan sát tốc độ tấn công của tàu địch. Lần đầu tiên đã phán đoán được một thông tin quan trọng. Đó là sự hiểu biết của Ito về chiến tranh hải quân. Thực ra rất nhỏ mà khoa học như cấp độ hải chiến này. Hai bên đều không có vũ khí tác chiến quá mạnh. Cuộc thi đó thực sự là tốc độ. Bên nhanh hơn có thể sắp xếp đội hình trước. Đối với chiến tranh hải quân, đó là lợi thế của chiến tranh cướp. Chắc chắn rồi, bởi vì tôi bắn trước. Đội hình của nhóm tàu tuần dương mặt trời đỏ của đối phương quả nhiên rất hỗn loạn, hoàn toàn bị tôi ép. Ngay sau đó, tôi ra lệnh trực tiếp cho tất cả các tàu nổ súng, bắn phá tàu Đảo Tùng. Trong nháy mắt, mặt biển Hoàng Hải đã bị chiến tranh nhuộm đỏ. Trong vòng chưa đầy 1 phút, tàu Đảo Tùng đã hoàn toàn chìm xuống đáy biển. Trong khi đó, một khối gỗ sụp đổ xuất hiện trước mặt những kẻ thách thức. Phó bản cho thấy tàu Đảo Tùng đã bị bắn chìm. Nhiệm vụ phó bản đã hoàn thành. Nhiệm vụ 2, mỗi đối thủ được 30 điểm. Chúc mừng tất cả các đối thủ. Hành động anh hùng của bạn, nó sẽ được ghi nhớ mãi mãi. Tất cả các đối thủ còn sống sẽ nhận được thêm 30 điểm. Kẻ thách thức tử trận sẽ được miễn trừ hình phạt thất bại phó bản này, đồng thời có được công nghệ quét radar trong bản sao này. Tàu Đảo Tùng đã bị đánh chìm. Kích hoạt hiệu ứng sợ chớp. Tất cả các tàu tuần tra Hồng Nhật sẽ di chuyển nhanh nhất có thể, thoát khỏi Hoàng Hải. Một khoảnh khắc, đám đông thách thức bùng nổ thành tiếng reo hò. Chúng ta đã thắng. Điều ngạc nhiên nhất là phần thưởng đầu tiên, ngoài ra còn có một công nghệ quét radar. Ngay lúc này, tức giận nhất là Hoàng Hải, nhà thiết kế trận chiến Ito, Chớp Tiệt, người đại hạ Chớp Tiệt này. Bởi vì thông quan của phó bản, đại diện cho lần này anh ta không nhận được phần thưởng, không chỉ không thể nhận được bất kỳ điểm nào, sẽ bị trừ rất nhiều điểm. Điều khó chịu nhất là bởi vì có nhân viên phát sóng thực tế, tương đương với vô số người trên thế giới này, tất cả đều chứng kiến phương thức thông quan của phó bản này. Chúc mừng kẻ thách thức đã thành công. Bản sao sắp đóng. Giây tiếp theo, tôi đã được đưa về phòng của mình. Dũng cảm thách thức thành công, điểm của bạn đã đạt 130 điểm. Cấp độ của bạn đã được nâng cấp lên NV1, quyền tạo phó bản chiến trường của bạn đã được mở khóa. Bây giờ, bạn có thể vào không gian sáng lập của thiên mục bất cứ lúc nào. Tạo bản sao. Người thách thức vừa nâng cấp NV1. Tặng quà đặc biệt 30 ngày thử thách miễn phí. Kẻ thách thức tận tâm với việc tạo phó bản. Tôi suy nghĩ một lát, trong lòng đã có mục tiêu. Tôi quyết định bắt đầu làm từ phó bản của Ngũ Thường. Phó bản của Ngũ Thường tùy tiện lấy ra một cái, về cơ bản đều là sự tồn tại của biến thái. Không muộn, thuốc thấp hiện nay là hoàn thành phó bản càng sớm càng tốt. Thiên mục, tôi muốn tiến vào không gian sáng tạo, sau đó bị một chùm ánh sáng bao phủ. Giây tiếp theo liền xuất hiện trong một mảnh hỗn độn hư không. Sau một chút hiểu biết, cái gọi là không gian sáng tạo này thực ra là một thế giới sông cát vô hạn. Thế giới tương tự như trò chơi sáng tạo của kiếp trước MC. Trong phó bản, việc tạo ra bất kỳ vật phẩm nào cũng phải tuân theo logic, miễn là bạn có thể mô tả các mặt hàng một cách hợp lý, tạo logic, voucher đều có thể giúp bạn trình bày. Tôi không thể chờ đợi, cần cấp cho người chơi trên thế giới này một cú sốc của Ngũ Thường. Hãy để họ cảm nhận cái gọi là chiến tranh hiện đại. Thiên mục, bước đầu tiên của tôi nên làm gì? Thiên mục nhắc nhở vật chủ. Phần đầu tiên của việc tạo phó bản phải là thiết kế bản đồ. Hệ thống Genesis có khả năng vô hạn. Vì vậy, máy chủ có thể tự do thiết kế kích thước bản đồ. Kích thước bản đồ thiết kế miễn phí. Tôi ngạc nhiên. Đó không phải là trong không gian sáng tạo này sao? Miễn là bạn muốn, có thể tạo ra một hành tinh của riêng mình, quả bóng và thậm chí cả vũ trụ. Thiên mục, tôi có thể không tạo một bản đồ đủ lớn cho nhiều phó bản của tôi, sau đó tất cả đều chạy trên một bản đồ này? Hoàn toàn có thể. Thiên mục khuyến khích các nhà thiết kế sao chép thiết kế bộ sưu tập sao chép. Tất cả các phó bản sáng tạo, sản xuất đều là tài sản cá nhân của nhà thiết kế. Trong phó bản sao là tài liệu đính kèm, vẫn phải thiết kế lại. Tự do của nhà thiết kế. Tốt. Vậy thì tôi không khách sáo nữa, trực tiếp chuyển địa cầu đến không gian thần sáng tạo. Trái đất online, nó sẽ là một loạt các phó bản. Và phó bản của Ngũ Thường sẽ lớn như thế này. Chuỗi con đầu tiên của đại hệ thống. Sau đó tôi bắt đầu cho Genesis không gian gửi thông tin trong đầu. Sự ra đời của trái đất bắt nguồn từ hệ mặt trời, và mặt trời bắt nguồn từ một tinh vân mặt trời nguyên thủy.
chủ yếu bao gồm hydro và hydro. Sau khi mặt trời hình thành, lực hấp dẫn mạnh mẽ của nó thu hút khí vào bụi xung quanh. Những chất này từ từ tích tụ, nó tạo ra một thiên thể mới, trái đất. Khi thông tin trong đầu tôi tiếp tục nhập vào, một hành tinh nhỏ đã từ từ hình thành trong một mảnh hỗn độn. Trái đất ban đầu được tạo thành từ hỗn hợp vật liệu đá. Nhiệt độ bên trong tăng dần, dẫn đến một số chất hòa nhập vào, dần dần tách ra để tạo thành trái đất và địa man của trái đất. Sớm, trái đất đã trải qua rất nhiều sự kiện va chạm hành tinh. Nhiệt độ trái đất đang tăng lên, khí thải ra tạo thành bầu khí quyển sớm. Theo thời gian, hơi nước trên trái đất ngưng tụ thành mưa, tạo thành đại dương. Tấm va chạm với lớp vỏ thay đổi, hình thành núi. Khi chúng tôi tiếp tục bổ sung, cuối cùng, một hành tinh màu xanh đã được tạo ra, hình thành trong không gian. Câu hỏi tiếp theo là từ phó bản nào trong ngũ thường? Bắt đầu thiết kế rồi. Cung là ngũ thường cũng có phân biệt cao thấp. Ngũ thường được chia thành 3 dài trên và 2 dài dưới. Trên 3 dài là thỏ, đại bàng, gấu lông. Hai thủ lĩnh tiếp theo là bồ câu và trâu. Tôi trực tiếp từ bỏ 2 cái dài tiếp theo trước. Nếu là phó bản đầu tiên của mình, sắp có một phát súng và đỏ. Muốn chơi thì chơi lớn. Lĩnh đông đang đến, biển giận dữ, đồng hồ vạn lý trưởng thành chọn từ 3 cái này. Hãy nghĩ về Itohako của gia tộc Yamato trước đó. Thiết kế của trận chiến Hoàng Hải, tôi quyết định bắt đầu với biển giận dữ. Những ngày đó, tộc Đại Hà tự mình dẫn đầu trận hải chiến. Đã đến lúc để họ cảm nhận thế nào là trận hải chiến thực sự. Bước đầu tiên trong thiết kế phó bản chiến trường, đó là xác định số lượng người tham gia của lực lượng thách thức. Phó bản khó nhất thế giới hiện nay là một cái gọi là nhuộm máu. Phó bản độ khó địa lý của sông Man có thể chứa 5.000 người thách đấu. Đối với phó bản của ngũ thường, kích thước ngàn người hoàn toàn không đủ để cắt, cũng căn bản không thể hiện được sự quyến rũ của phó bản. Vậy thì trực tiếp đem năng lực của kẻ thách thức đặt thành 10.000 người. Ai ngờ thiết lập này lại gây ra cảnh báo tài năng. Lời khuyên kính gửi nhà thiết kế phó bản. Thiên mục nhắc nhở bạn, quá nhiều kẻ thách thức sẽ làm giảm độ khó phó bản, ảnh hưởng đến xếp hạng phó bản. Xin nhà thiết kế lựa chọn cẩn thận. Số lượng bản sao quá ít, mục tiêu tiếp theo có thể được điều chỉnh trong thời gian thực, nhưng nếu số lượng phó bản quá nhiều, thiên mục không thể xác định điều khoản tương ứng, đặt công suất thách thức thành 10.000 người. Kẻ thách thức 10.000 người vẫn là mức độ chiến tranh của thời kỳ EC1. Muốn thông quan phó bản này về cơ bản là không thể. Dù sao, phó bản tiếp theo chắc chắn sẽ tăng số lượng thử thách. Không cần phải cố tình ép xuống, mỗi kẻ thách thức thất bại, tất cả đều có thể mang lại điểm thưởng. Số người đặt xong rồi, tiếp theo là phó bản. Vấn đề chỗ đứng của các thế lực và kẻ thách thức, nơi tập trung sức mạnh của kẻ thách thức, đặt trên đảo nhỏ là được rồi. Và lực lượng phó bản, nó được đặt tại địa điểm của tướng Anh kiếp trước. Đối với các địa điểm chiến đấu chính, đặt tại căn cứ quân sự Trân Châu Cảng. Rồi, tôi đang truyền thông tin của nước Anh từ không gian Genesis. Trong không gian sáng tạo, trên bản đồ ở góc trên bên phải của trái đất, từng tòa nhà cao tầng mọc lên. Tượng nữ thần tự do, tháp đôi, tất cả đều xuất hiện ở nước Anh. Sau đó, tôi bắt đầu cấu hình các yếu tố quan trọng nhất cho phó bản. Vũ khí quân sự, thiên mục tôi có thể ở trong phó bản không? Đặt một phó bản phía trước. Phó bản trước đơn giản hơn. Sau khi hoàn thành phó bản trước, sẽ kích hoạt nhiệm vụ phó bản thực sự. Thiên mục khuyến khích các nhà thiết kế phó bản đổi mới trò chơi phó bản. Tôi muốn ở trong biển cả. Thiết lập một nhiệm vụ phía trước nhỏ. Đột kích Trân Châu Cảng, sắp xếp đại bàng ở Trân Châu Cảng. Chủ lực trên biển của EC-27, hạm đội tiết 58. Hạm đội diệt quốc có 7 phân đội. Mỗi phân đội có 1 đến 2 tàu sân bay và một số tàu tuần dương, thành phần tàu khu trục. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, hạm đội này là đủ dây nếu hải quân có kế hoạch rớt cả ngày. Tôi bắt đầu đưa tàu sân bay, nhập thông tin sẵn sàng chiến đấu quân sự như tàu khu trục. Chỉ là một hạm đội diệt quốc, chắc chắn là không đủ, không xứng đáng được gọi là biển giận dữ. Hải nộ, tại sao cuồng đảo có thể trở thành một trong 5 bản sao thường trực? Trong phó bản này có đại bàng, biên đội 11 tàu ngầm hạt nhân trên 7 đại dương. Nó sẽ đến từ nền kinh tế, nhiều biện pháp trừng phạt như đồng đô la dầu mỏ. Thứ 8, có đơn vị tác chiến trên không mạnh nhất thế giới. Và nguy cơ hạt nhân tồi tệ nhất. Bây giờ vẫn đang trong thời gian bảo vệ người mới, không thể lãng phí quá nhiều thời gian, nhưng vì nó là phó bản của trận hải chiến chính, 11 tàu ngầm hạt nhân chắc chắn vẫn phải có. Tàu sân bay động cơ hạt nhân và tàu sân bay động cơ thông thường. Sự khác biệt về sức chiến đấu là rất lớn. Tàu sân bay hạt nhân, bởi vì sử dụng lò phản ứng hạt nhân là nguồn điện, hoạt động tốc độ cao, bền vững và mạnh mẽ hơn. Có thể mang theo nhiều đạn dược và thiết bị hơn, khả năng tác chiến mạnh hơn, độ bền cũng mạnh hơn. Sau đó, tôi bắt đầu quá trình tạo không gian sáng lập, cung cấp tất cả các công nghệ liên quan của tàu sân bay, nguyên lý giải quyết vấn đề vũ khí. Phó bản biển giận dữ, công việc còn lại là bổ sung chi tiết và sự điều chỉnh của cơ chế. Đỉnh cao của tội phạm biển cùng nộ đến, chắc nói là biển, đất và không khí đầy đủ mới đúng, nhưng tôi sẽ không ở trong không quân và quân đội. Chỉ cái này thôi. Hải quân dẫn đầu bởi tàu sân bay hạt nhân, đủ để thế giới này chịu khổ. 11 tàu sân bay hạt nhân, mang theo gần 1.000 máy bay chiến đấu, có thể đánh bom trái đất trên bất kỳ góc nào của bờ. Lãnh chúa đại dương tuyệt đối, biển giận dữ thật kinh khủng. Không chỉ là vũ khí, hơn nữa là các loại bá quyền của tướng Anh. Dưới sự đàn áp của biên đội tàu sân bay, sẽ có thể sản phẩm khác nhau của riêng bạn, cây trồng, bán cho bất kỳ quốc gia nào trên thế giới, và tạo ra độc quyền kinh tế tại địa phương. Máy nghe nhạc kiểm soát dầu, tương đương với gián tiếp có thể tạo ra độc quyền năng lượng. Đồng thời, các nghệ sĩ âm thanh vẫn nắm giữ phương tiện truyền thông của thế giới này, tương đương với kiểm soát dư tình của thế giới này, gián tiếp dẫn dắt giá trị phổ quát của tất cả mọi người. Thực ra, đây mới là hạt nhân thật sự của phó bản này.
thực sự có thể gánh vác được như vậy, cơ sở của một phó bản khổng lồ như vậy. Để thể hiện quyền bá chủ này trong bản sao, phải đối với nước Anh, mô tả chi tiết hơn về đất nước này. Rồi tôi lại đem những việc làm huy hoàng của nước Anh đời trước. Tất cả đều được chuyển đến thiên mục, nhìn vào không gian sáng tạo. Phía sau, việc xây dựng mất khoảng 5 giờ chờ đợi. Trong 5 tiếng nữa, thế giới sẽ thay đổi hoàn toàn. Hãy sẵn sàng cho phiên tòa của tôi. Còn 5 tiếng nữa, tôi quyết định đến nhà hàng trước. Khi tôi phát điên, đột nhiên một phụ nữ khoảng 20 tuổi đến tìm tôi. Xin hỏi anh có phải là Lâm Lạc không? Chỉ huy đầu tiên của trận Hoàng Hải là anh. Tôi gật đầu. Anh Lâm Lạc, tôi là phó sao của bộ tộc Đại Hạ, giám đốc bệnh viện nghiên cứu khoa học Triệu Kiến Vũ, cũng là trợ lý của viện trưởng Đinh Sương. Trước đây trong phó bản Hoàng Hải, gặp ông Đinh Sương. Chào cô Triệu. Thay tôi cảm ơn ông Đinh đã tin tưởng trong phó bản trước. Ông Đinh nói anh là một người tài năng. Hy vọng anh có thể tham gia viện nghiên cứu của chúng tôi. Cảm ơn lòng tốt của ông Đinh Sương. Lời mời này tôi phải về nhà suy nghĩ một chút. Không vấn đề gì, nhưng tôi phải cẩn thận nhắc nhở anh Lâm. Chắc là anh mới bắt đầu thử thách phó bản thôi. Có lẽ không hiểu nhiều quy tắc. Có thể tham gia học viện. Nó có ý nghĩa rất lớn đối với sự sống còn của anh. Trong thế giới này, viện nghiên cứu các dân tộc có thể nói là tổ chức cốt lõi nhất. Trong viện nghiên cứu, có thể trao đổi các loại kỹ thuật viên để hoàn thiện việc tạo phó bản của riêng. Ngoài ra, trong viện nghiên cứu cũng có rất nhiều điểm dự trữ, tương đương với nói là một huy chương vàng nhỏ không chớp. Khi vào viện nghiên cứu, dù là cuộc sống bên ngoài hay là sự sống còn trong phó bản, tất cả đều được đảm bảo. Đúng rồi, cô Triệu, vì cô là người của tổ chức chính thức, tôi hy vọng cô có thể giúp tôi truyền đạt một điều. Tiếp theo tôi sẽ phát hành phó bản đầu tiên của tôi. Tôi sẽ cố gắng không đưa đồng bào vào, nhưng nếu có đồng bào của Đại Hạ tộc không cẩn thận, bị thiên mục ngẫu nhiên rút chúng rồi, hy vọng những người này có thể chủ động nhận thua rút lui phó bản. Điều này có thể giảm thiểu tổn thất. Nói xong tôi liền quay người rời đi, nhìn vào lưng tôi, khóe miệng Triệu Kiến Vũ lộ ra một nụ cười bất đắc dĩ. Tiếc quá, vẫn còn quá trẻ. Hoàn toàn không hiểu được sự tàn khốc của thế giới này. Sau khi về đến nhà, tôi hơi nhèo mắt một chút cho tỉnh dậy. Mức độ hoàn thành phó bản của biển giận dữ đã đạt 100%. Điều tiếp theo cần làm là giao cho thiên mục xem xét. Đánh giá. Đã nhận được phó bản của nhà thiết kế Lâm Lạc, yêu cầu xem xét phó bản đã gửi. Kiểm tra phó bản đã bắt đầu. Kế tiếp thiên mục sẽ tính hợp lý của phó bản. Sáng tạo. Đánh giá toàn diện về tầm nhìn xa và các khía cạnh khác. Do phó bản này lớn hơn, đánh giá sẽ mất một thời gian. Xin nhà thiết kế hãy kiên nhẫn chờ đợi. Trong khi đó, trên mái vòng của thế giới, bắt đầu phát sóng tiến độ sao chép. Có phó bản thiết kế, phó bản 10.000 người của thiết kế giải rác, trái đất online ngũ thường của biển giận dữ. Đã bước vào giai đoạn xem xét, người này chỉ là một kẻ điên. Phó bản vạn người, hắn biết nó cần bao nhiêu khả năng chịu tải. Theo tôi hiểu, trước đây đã làm việc với hơn 100 người trong nhóm âm ân. Muốn cùng nhau tạo ra một phó bản vạn người. Tất cả đều thất bại. Đừng nói quá nhiều nếu anh chàng Lâm Lạc này thực sự là một thiên tài. Thiên tài, tôi thấy chỉ là nhân nhân. Gà. Phó bản đầu tiên của khu vực tập hợp tòa nhà ở phía bên kia, văn phòng viện nghiên cứu công nghệ quân sự. Giáo viên, lời mời của thầy, tôi đã chuyển tiết cho người đó rồi. Một thanh niên tên Lâm Lạc. Hắn nói phải suy nghĩ lại. Người ngồi trên xe lăn mỉm cười. Chàng trai trẻ này thật thú vị. Thằng nhóc này là một tân binh. Có can đảm chỉ có 2.000 người. Điều quan trọng là còn thông quan phó bản cho hải quan rồi. Giáo viên, tôi cảm thấy liên kết này không nhất định thích hợp để vào viện nghiên cứu của chúng tôi. Hắn quá tự cao, tôi vừa theo dõi chương trình phát sóng của thiên mục. Liên hệ này, chính xác, trực tiếp thiết kế một phó bản cấp vạn người, thật là lố bịch. Tiểu Vũ đừng nói quá tuyệt đối. Độ khó phó bản của 10.000 người thực sự rất cao. Nhưng cũng không phải là hoàn toàn không thể hoàn thành. Nếu Lâm Lạc là một thiên tài thiết kế ngàn năm có một, trong phó bản thì sao? Tiểu Vũ, Lâm Lạc này cô còn phải luôn chú ý mới được. Trong không gian sáng lập, tôi vẫn đang tập trung hoàn thiện trái đất. Bí mật Thượng Long Quốc và Mao Hùng Quốc bản đồ chi tiết. Lúc này, đột nhiên có tiếng báo động của hệ thống. Chúc mừng, các vấn đề thiết kế của phó bản Hải Cuồng đã thông qua thành công đánh giá của thiên mục. Đánh giá bản sao là cấp độ luyện ngục. Bây giờ bạn có thể mở phó bản bất cứ lúc nào và chỉ định một số người thách thức tham gia phó bản này. Tôi thường thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng được thông qua và hệ thống đánh giá phó bản này là cấp độ luyện ngục. Đã trực tiếp phá kỷ lục thế giới này. Chúc mừng nhà thiết kế, tạo ra luyện ngục đầu tiên thuộc về thế giới này. Và phó bản, thưởng cho nhà thiết kế phát triển thẻ tăng tốc trong 30 ngày. Phát triển phó bản ti ngơ ngời tốc, nghiên cứu phát triển công nghệ và quân sự sẽ tăng gấp 5 lần, giảm đáng kể thời gian tạo bản sao. Tốt, tôi rất hài lòng, sẵn sàng tham gia thử thách 30 ngày để được miễn trừ. Tháng này, tôi sẽ hoàn thành đế quốc ngũ thường của mình. Thiên mục một lần tôi có thể chỉ định bao nhiêu người thách thức để vào phó bản. Kính gửi nhà thiết kế bản sao.
Ở đây giới thiệu chi tiết cho bạn. Quy tắc mở phó bản 1. Khoảng cách lạnh của mỗi phó bản chiến trường mới của U. Chu kỳ là 24 giờ. Mỗi chiến trường. Phó bản mỗi ngày chỉ có thể mở một lần 2. Mỗi lần mở phó bản, nhà thiết kế có thể chỉ định phần trăm dựa trên dung lượng phó bản, đến 20 thách thức nhập. Và người thách đấu được thiên mục chọn ngẫu nhiên 3. Sau khi bản sao được mở lần đầu tiên, người thách thức có thể mở phó bản tiếp theo trước khi đăng ký tham gia. Khi phó bản được mở lại, nếu số lượng người đăng ký chủ động không đáp ứng điều kiện mở, sẽ được chọn ngẫu nhiên bởi thiên mục. Tôi có 20% quyền tự do lựa chọn. Trong số 10.000 phó bản, có 2.000 người mà tôi có thể xác định chính xác. Vậy chỉ có thể đảm bảo trong 20% người này không có đại hạ tộc. Đồng bào ở giai đoạn này có thể tự làm có rất nhiều. Thiên mục, tôi muốn chỉ định kẻ thách thức, danh sách kẻ thách thức thiên mục đang mở. Danh sách kẻ thách thức đã mở. Yêu cầu nhà thiết kế kiểm tra, trong số đó, người cao nhất của tộc đại hạ xếp thứ 7. Trong 20 danh sách đầu tiên, sẽ không còn bóng người đại hạ nữa. Trong cuộc cạnh tranh khốc liệt với nhiều chủng tộc như vậy, có thể có một người trong top 20 xem như rất tốt. 20 đối thủ hàng đầu đều trên NV4. Hiện tại tôi cũng chỉ là kẻ thách thức của NV1 mà thôi. Không thể tưởng tượng để đạt đến cấp độ NV4 cần bao nhiêu điểm dự trữ. Tôi nhanh chóng tìm kiếm danh sách thách thức này. Rất nhanh đã có kế hoạch lựa chọn. Từ cuộc chiến đấu với gia tộc, Yamato lúc nào cũng tự hào. Tôi trực tiếp để thiên mục định vị đến Ito. Tên đó. Bây giờ xem phần giới thiệu thông tin về tên Ito In này. Thật sự có chút khác biệt. Số lượng tác phẩm của anh ấy nhiều nhất trong số tất cả các nhà thiết kế phó bản. Hầu hết các tác phẩm đại diện cho cách để có được điểm. Thông thường mà nói, điểm hẳn là rất nhiều điểm rất cao mới đúng. Nhưng Ito không cao vì đẳng cấp cao. Rõ ràng là Ito này có sự hỗ trợ đằng sau. Chắc chắn là sản phẩm của tư bản. Sau đó, tôi trở thành người thách thức NV0 và NV1. Chọn một đống người dân tộc đều. Dù sao cũng là một gia đình, chỉ là phải gọn gàng mới được. Thử thách thiết kế phó bản được chỉ định đã hoàn thành. Bây giờ tiến hành chọn ngẫu nhiên thiên mục. Số lượng phó bản đã đầy đủ, phó bản sắp mở. Phòng livestream của phó bản Mộc Hải cùng Đạo đã được mở đồng bộ. Nhà thiết kế thân mến có thể vào xem bất cứ lúc nào. Trong khi đó, một biệt thự hàng đầu ở nơi tập trung của người Daewoo. Đột nhiên lời khuyên của tên Mu trong mắt Ito Hizo trực tiếp xuất hiện phía trước, kính gửi nhà thiết kế phó bản Ito Hako. Bạn bị phó bản cấp luyện ngục trái đất online. Ngũ Thường, nhà thiết kế của biển giận dữ được chỉ định vào phó bản. 2 phút sẽ được gửi đến thế giới phó bản. Hãy sẵn sàng, công nghệ và vũ khí sẽ được đưa vào phó bản. Bây giờ bước vào giai đoạn đếm ngược. Không thể nào. Chắc là thiên mục sai rồi. Không, tôi phải bình tĩnh, chỉ cần vào phó bản thôi, không có gì phải sợ. Tôi là đối thủ của NV2. Điểm vẫn còn nhiều. Cho dù thử thách thất bại cũng không đến mức bị trực tiếp xóa bỏ. Chỉ định tôi vào phó bản. Đây sẽ là lựa chọn sai lầm nhất của cậu. Sau đó, Ito mang theo tất cả vũ khí của mình, vạn người phó bản cấp luyện ngục. Tôi muốn xem anh có khả năng gì. Chào mừng bạn vào phó bản cấp luyện ngục Hải Nộ. Phó bản đã được tải. Đang đưa kẻ thách thức vào chiến trường ảo. Đặt hàng 10.000 người. Ôi chúa ơi, tôi thật sự đã đổ máu 8 đời rồi, lại bị bóc trúng loại phó bản này. Ben, man ái giúp tôi với. Phó bản vạn người thật giả. Không còn nữa, lần này thực sự không còn nữa. Chào mừng những kẻ thách thức. Phó bản bộ Mộc Hải Vương do ông Lâm Lạc thiết kế. Bản sao này được thiết kế phức tạp, độ khó cao hơn, cho nên thiên mục, tôi sẽ cung cấp cho bạn một bản tóm tắt chi tiết về nhiệm vụ của người thách thức. Trong khi đó, một hình ảnh ảo khổng lồ xuất hiện ngay phía trên doanh trại. Bản đồ này chưa bao giờ thấy phó bản như vậy. Sao trông rất giống với Belusita của chúng ta? Sự phân mảnh này, bạn đã chuyển cảnh thực tế vào phó bản chưa? Hãy nhìn kỹ hành tinh này. Chỉ là trông rất giống với Belusita, nhưng nó không giống nhau. Có nhiều đất hơn trên hành tinh này. Cùng với sự giới thiệu của thiên mục, hình ảnh ảo cũng đang thay đổi trong thời gian thực. Một hòn đảo nổi trên đại dương xuất hiện. Đây là căn cứ của các đối thủ ASEAN. Tổng diện tích 378.000 km2, bao gồm 4 hòn đảo lớn. Ngay sau hòn đảo, một điểm sáng màu đỏ được đánh dấu, và đây là nơi bạn sinh ra. Nhà máy sản xuất vũ khí hải quân Toei Hiroshima chỉ là giới thiệu sơ bộ này thôi, một số kẻ thách thức chỉ đơn giản là ngu ngốc. Bản sao địa ngục lớn nhất nhuộm máu sông Man. Đó là 50.000 km2 bản đồ. Hóa ra bây giờ là một hòn đảo rộng 378.000 km2, nó chỉ là căn cứ của kẻ thách thức. Đây có phải là kích thước của một phó bản cấp luyện ngục? Ôi chúa ơi, đây là vết máu khó nhất trước đó. Sông Yên Ngựa lớn gấp đôi rồi, quá phóng đại, thật sự là quá phóng đại. Tỷ lệ lớn như vậy, làm thế nào một người có thể làm điều đó trong một ngày? Đằng sau sự phân mảnh này nhất định phải có sự hỗ trợ của tổ chức. Thú vị thật, tôi lấy những kẻ thách thức lần này. Có Ito In câu, điều này có thể xem là một kiểu trả thù. Hình ảnh ảo tiếp tục di chuyển, góc nhìn cũng từ hướng đông đảo, di chuyển về phía đông qua một đại dương rộng lớn. Sau đó đến một lục địa. Phó bản này của thế lực địch nước Anh. Máy ảnh tiếp tục phóng gần đến một hòn đảo rải rác. Đây là mục tiêu của nhiệm vụ này. Căn cứ quân sự Trân Châu Cảng, kế tiếp thiên mục đối với nhiệm vụ phó bản này. Hướng dẫn chi tiết, còn chưa đợi thiên mục chính thức nói rõ mục tiêu nhiệm vụ. Nhiều thách thức, đã rơi vào tâm trạng tuyệt vọng. Làm thế nào để đánh quân địch? Và dân số đều lớn hơn nhiều so với chúng ta. Đây là phó bản luyện ngục, mẹ cứu con. Lúc này Ito Hako đã bị sốc rồi.
Lẽ nào Lâm Lạc này sau lưng cũng có tổ chức hỗ trợ sao? Cài đặt bản đồ lớn hơn nữa, nhưng công nghệ và vũ khí thì lạc hậu. Hoặc nhiệm vụ được thiết lập đơn giản, vậy thì tất cả chỉ là nói suông. Phải tiếp tục nghe phần giới thiệu của thiên mục. Nhìn thấy có nhiệm vụ 3 trực tiếp đầu hàng. Tùy chọn đầu hàng, rất nhiều đối thủ trực tiếp thở phào nhẹ nhõm, quyết đoán chọn đầu hàng. Sau đó thoát khỏi phó bản của hơn 10.000 người, chỉ còn lại 7.000 người. Tôi hiểu rồi, Lâm Lạc này chắc hẳn là mượn phó bản trận chiến Hoàng Hải của tôi, đưa ra một lựa chọn với hình phạt nhỏ hơn. Điều này khiến người thách thức chọn không tham gia phó bản. Sau đó anh ta xoay cái trộn đầy bát sau lưng. Chết tiệt, cái thứ đáng sợ này. Hiện nay số lượng người liên tục giảm, độ khó chinh phục phó bản cũng sẽ tăng lên. Tuyệt đối không thể để cho trò lừa này thành công. Các bạn, hãy nghe tôi. Tôi là nhà thiết kế phó bản của tộc Đại Hà. Xin mọi người đừng chọn đầu hàng. Đây là một cái bẫy của nhà thiết kế phó bản. Hãy tin tôi, đừng đầu hàng. Tôi có thể dẫn dắt mọi người đến chiến thắng. Là thiên tài tộc Mục Đại Hợp, người đã thiết kế 4 bản sao trong vòng 1 tháng sao? Fugiko, đợi đã, hãy nghe những gì ông ấy nói. Tiếp theo, tôi sẽ cho các bạn biết thiết kế của phó bản này. Ngoài ra còn có phương thức thông quan hải quan, mọi người đừng để bị kích thước của bản đồ. Ngoài ra còn có độ khó của bản sao do thiên mục đưa ra. Phó bản này là lần đầu tiên chính thức mở. Rất nhiều dữ liệu không nhất thiết phải chính xác. Bản đồ lớn hơn nữa, nếu nhiệm vụ có vấn đề, nó cũng chỉ là một con hổ. Tôi nghĩ phó bản này của Lâm Lạc này thực ra là dùng một hình ảnh được tạo ra bởi bản đồ khổng lồ, không có tên khoa học và quân sự thực tế. Bình luận của Ito Hako đập đinh vào đầu, mỗi người thách thức đều nói chuyện. Lúc này, một người đàn ông ăn mặc đẹp bước ra. Ông Ito, ta là ba tộc bà đến là đến môn phân trị vua Gepper, hoàng tử của gia tộc, tôi có ý nghĩa với những gì anh vừa nói. Theo ý kiến của hoàng tử, nhiệm vụ của phó bản này rất thông minh, và nhiệm vụ được chia thành 2 nhánh. Một là tuyến đường chiến tranh, một là tuyến đường kinh tế. Đây cũng là sự tồn tại hiếm có trong phó bản của Chiến Nam Tinh. Ito bị sốc mở to đồng tử, trong lòng một hồi vui mừng, người trước mắt này lại là hoàng gia của tộc anh Tam. Hoàng tử nói đúng. Phó bản này thiết lập 2 tuyến đường. Nhưng nhiệm vụ chống siêu kinh tế này, tôi không nghĩ có ai sẽ chọn. Mọi người đều gật đầu. Mục tiêu của nhiệm vụ 1 chỉ là muốn tấn công căn cứ quân sự Trân Châu Cảng, không có chuyện gì ở Anh cả. Hãy nhìn vào vị trí của Trân Châu Cảng, xa đất nước Anh. Nó có thể được xem như một hòn đảo biệt lập. Lực lượng tác chiến tại căn cứ quân sự Trân Châu Cảng chỉ có 30 đơn vị hải quân. Dân số chỉ có 30.000 người, sức chiến đấu này không yếu, nhưng hoàng tử thực sự nghĩ rằng nó là bất khả chiến bại. Nghe lời của Ito Kogo, lập tức có loại đột nhiên giác ngộ. Không hổ nhà thiết kế thiên tài, không giấu gì. Bản thân hoàng tử có 20 tàu chiến, tất cả đều là tàu tuần tra hạng nhất của Blue Star, trong đó có 5 tàu tuần tra chiến lược, hệ thống pháo hạng nặng, ngoài ra còn có 10 tàu phóng ngư lôi. Đơn vị hải quân của hoàng tử hơn 30 chiếc. Ito cũng cười theo. Trong tiếng cười còn có chút thân mật. Tôi cũng có 10 tàu chiến mang vào phó bản. Ngoài ra còn có rất nhiều vũ khí hàng hải, tinh 6 của Đai Hạ. Hơn nữa, trong bản sao này còn có rất nhiều đồng đội của NV2, tất cả đều có vũ khí tác chiến trên biển riêng. Nói chung, sức mạnh trên biển của chúng ta lớn hơn sức mạnh của quân địch. Điều bất lợi duy nhất là chúng tôi hiện có ít hơn 7.000 người, nơi đó có 30.000 người, nhưng hoàng tử cũng biết. Vũ khí chiến tranh hiện đại là chìa khóa. Nói xong Ito đi đến một bãi đất trống. Mọi người nghĩ đi, tại sao có thể thiết kế bản đồ lớn như vậy? Nhưng chỉ có thể đặt mục tiêu nhiệm vụ một căn cứ quân sự nhỏ. Để tôi nói với mọi người, đó là bởi vì hắn căn bản không có hỗ trợ kỹ thuật khổng lồ như vậy. Sức mạnh chiến đấu mà anh ta thực sự nắm giữ chỉ là một căn cứ quân sự, tất cả các thứ khác đều là giả. Thực ra sự phân mảnh này có chút bản lĩnh, người Hoa Hạ như vậy mới giữ lại chỉ là tai họa. Hắn phải chốt. Tôi có một phó bản thông quan hải quan, không biết ông Ito có kế hoạch chiến đấu nào không? Kế hoạch chiến đấu rất đơn giản, đó chính là 2 chữ đột kích. Đột kích. Hoàng tử chú ý xem nội dung nhiệm vụ. Cứ để chúng ta phá hủy Trân Châu Cảng, căn cứ quân sự, nhưng không nói là muốn chúng ta tiêu diệt tất cả lực lượng trên biển của căn cứ quân sự. Chúng ta hoàn toàn có thể tấn công trực tiếp, đánh bom căn cứ quân sự, đánh nhau một cái không chuẩn bị, hoặc rút hết lực lượng quân sự ra trước, lại phái kỵ binh trực tiếp. Ông Ito, người đã cho nổ tung căn cứ quân sự Tamio, tôi ngưỡng mộ sự khôn ngoan của anh. Dưới sự lãnh đạo của Ito, mọi người đã bình chọn cho nhiệm vụ 1. Phá hủy căn cứ quân sự Trân Châu Cảng. Ito Hako đầu tiên là biên đội một số binh sĩ. Tổng số tàu chiến đạt hơn 50 chiếc, trong đó còn có 5 chiếc của hoàng tử. Tàu chiến lược tiết kiệm nhất. Mỗi đối thủ được trang bị súng trường Tip 38. Lúc này hắn có thể nói là tràn đầy tự tin. Sau 2 ngày chuẩn bị và đi thuyền, sáng sớm ngày thứ 3, hạm đội của Ito đã đến Trân Châu Cảng. Cách căn cứ quân sự chưa đầy 100 hải lý, nhưng không tìm thấy bất kỳ đơn vị tuần tra nào, làm cho hắn càng thêm chắc chắn rằng những cái giải rác chỉ có đồng hồ đo khí. Sớm thôi, hạm đội của Ito bên trong căn cứ quân sự Trân Châu Cảng, kết quả vẫn không thấy bất kỳ tàu tuần tra nào. Thậm chí cả Trân Châu Cảng bên trong căn cứ quân sự đều yên tĩnh. Bây giờ anh tin rồi phải không? Ông xin, thế lực địch của phó bản này xong rồi, không có phòng thủ. Không chỉ tôi, cái gọi là hạm đội diệt quốc đều là trò lừa đảo. Nó không tồn tại trong phó bản này. Thật đáng tiếc, người trẻ tuổi Đại Hạ tộc này chắc sẽ bị xóa sổ. Toàn quân nghe lệnh, toàn bộ hỏa lực tấn công Trân Châu Cảng. Với một trận pháo kích, Trân Châu Cảng hoàn toàn rơi vào hỗn loạn. Trải qua nửa tiếng pháo kích, toàn bộ Trân Châu Cảng, căn cứ quân sự đã biến thành biển lửa.
Căn cứ quân sự Trân Châu Cảng đã bị phá hủy. Chúc mừng kẻ thách thức đã hoàn thành nhiệm vụ giai đoạn 1. Sau đó, những người thách thức đã ăn mừng. Nhưng sau khi ăn mừng chiến thắng, tất cả đều giống nhau. Tình huống thế này là gì? Sao không cho chúng tôi ra ngoài? Không phải nhiệm vụ này đã hoàn thành rồi sao? Sao vẫn còn ở đây? Trời lạnh quá. Ông Ito, bây giờ phải làm sao? Ito đáp lại chuyện này cũng là một mặt mờ mịt. Nếu chưa được truyền ra khỏi phó bản, vậy thì chỉ có một khả năng, đó là nhiệm vụ chưa thực sự hoàn thành. Bản sao vẫn đang tiếp tục. Ngay lúc này, có tiếng còi báo động chói tai bên tai. Thiên mục nhắc nhở các vị người thách thức, bởi vì những kẻ thách thức tấn công, phá hủy căn cứ quân sự Trân Châu Cảng. Phó bản trước, phía trên Trân Châu Cảng đã hoàn thành nhiệm vụ sao chép trước. Phần thưởng được giải quyết thống nhất sau khi hoàn thành phó bản chính thức. Bây giờ sẽ chính thức vào phó bản của biển giận dữ. Bản sao trước, nghĩa là sao? Vừa rồi chúng ta chinh phục không phải là phó bản biển giận dữ sao? Đây mới chỉ là bắt đầu. Giờ phút này Ito cũng là một mặt khiếp sợ. Anh ấy đã nghe nói về trò chơi phó bản lồng nhau, nhưng thiết kế phó bản này rất khó. Đầu tiên phải có bản đồ chung. Đồng thời, nhiệm vụ của phó bản trước phải có nhiệm vụ của phó bản chính, liên hệ rất chặt chẽ. Màn hình đạn cũng đồng thời điên cuồng lướt lên, vốn còn có một số người trong lòng không vui, hối hận vì đã phát hành phó bản trước. Bây giờ lại có chút cảm giác hả hê. Thảo nào phó bản này đơn giản như vậy, hóa ra chỉ là phó bản trước. Cười chết mất. Những người trong phó bản này, con tưởng mình đã lợi dụng bao nhiêu. Kết quả bận rộn hơn nửa ngày, phát hiện phó bản chưa chính thức bắt đầu. Những người Yamato trước đây nói người đại hạ không biết thiết kế phó bản, giờ thì sao? Ito thẳng cao, lúc này căn bản không thể quan tâm đến sự khiêu khích của những màn hình đạn này, bởi vì cảnh báo của thiên mục vẫn đang tiếp tục. Những kẻ thách thức các người tấn công, hành động của căn cứ quân sự Trân Châu Cảng đã hoàn toàn chọc giận nước Anh. Bây giờ các bạn sẽ đón nhận lệnh trừng phạt toàn diện của Anh. Hạm đội Tiết 58 đang tiếp cận các anh và sẽ đến chiến trường trong 5 phút nữa. Nhiệm vụ sao chép đã được cập nhật. Nhiệm vụ giai đoạn là tiêu diệt hoàn toàn hạm đội Tiết 58. Nhận phần thưởng 100 điểm cho nhiệm vụ thành công. Nhiệm vụ thất bại trừ 200 điểm. Thiên mục gợi ý phó bản này có một loạt nhiệm vụ, tất cả các giai đoạn. Phần thưởng của nhiệm vụ sẽ được hoàn thành trong nhiệm vụ cuối cùng. Thời gian thống nhất thu được, màn hình thiên mục gợi ý, bởi vì những kẻ thách thức đã hoàn toàn tức giận. Phó bản sẽ không còn hỗ trợ đầu hàng. Tiếp theo, bạn phải chịu đựng cơn thịnh nộ của tướng Anh. Xem cập nhật nhiệm vụ. Ngay lập tức, tất cả những kẻ thách thức đều hoảng sợ. Lực lượng chỉ huy của Đảo Tùng, Hoàng tử Anh Tam cũng có chút thiếu kiên nhẫn. Ông Ito, chúng ta làm gì tiếp theo? Lâm Lạc rõ ràng đang đùa chúng ta. Lúc này Ito cũng là vẻ mặt hoảng hốt, bởi vì rõ ràng là bị Lâm Lạc tính toán. Nhiệm vụ phía trước tiêu diệt Trân Châu Cảng đã tiêu thụ hầu hết chúng. Đợi đã, bây giờ muốn hoàn thành nhiệm vụ tiếp theo còn khó hơn. Đừng hoảng sợ, không chắc về nhiệm vụ này. Lâm Lạc cũng là chỉ là nói lời dạ người. Lực lượng địch sẽ đến trong 5 phút nữa. Nghĩa là khoảng cách chúng ta đã rất gần rồi. Chúng ta sẽ phòng thủ trước, chính thức điều tra, cố gắng khóa mục tiêu thông qua hệ thống radar. Bạn có thể tấn công trước. Rất nhanh, chỉ huy của các chiến hạm đã đưa ra câu trả lời. Tổng chỉ huy Ito, radar hiển thị trong vòng 500 hải lý không có động thái nào của quân địch. Không có quân địch. Làm sao có thể? Lâm Lạc này trong tay rốt cuộc là một cái hạm đội kiểu gì? Trong khi Ito vẫn còn ngạc nhiên. Vô số đạn đại bác xuyên qua bầu trời. Ngay lập tức, trong số các tàu chiến của kẻ thách thức, có một vụ nổ dữ dội. Phần còn lại của thép bắn tung tóe trong ánh lửa và vụ nổ. Kẻ thù chiến tranh tiêu diệt, nhưng tiếng súng lại mạnh hơn. Hóa ra cái gọi là 5 phút này, nghĩa là hỏa lực của kẻ thù. Dưới sự tấn công bất ngờ này, một tiếng khóc trên mặt biển trở nên đẹp đẽ. Lúc này số lượng người đã giảm mạnh xuống còn 5.000 người. Người còn chưa ngã mặt, trực tiếp tiêu diệt 2.000 lực lượng cảnh sát. Sức mạnh này đã đảo ngược nhận thức của Ito Ugo. Tất cả tàu chiến nghe, chạy hết tốc lực về hướng vừa có đạn pháo. Sau đó mọi người tản ra, đừng tụ tập lại với nhau. Không muốn chết thì nghe lời tôi. Sau vụ tấn công tên lửa, hạm đội tàu chiến còn ít hơn 50 chiếc. Phòng chỉ huy, sắc mặt của Ito in đâu khó nhìn đến cực điểm. Trong lòng hắn thật ra rất rõ ràng, lần này cơ hội hoàn thành nhiệm vụ đã không còn lớn. Cho dù thất bại, cũng phải tìm ra những lá bài rời rạc. Quyền lực điều hướng, phải làm rõ. Hạm đội diệt quốc rốt cuộc là chiến lược gì? Đột nhiên, hệ thống radar của Đảo Tùng, tiếng chuông báo động vang lên. Báo động phòng không. Chẳng lẽ trong bản sao này còn có lực lượng không quân sao? Những gì tôi đã nói trong hướng dẫn nhiệm vụ thiên mục trước đó, cấu hình của hạm đội diệt quốc là 30 lực lượng trên biển, không hề nói là còn có không quân. Những chiếc máy bay trên bầu trời, tên lửa rơi xuống như mưa thiên thạch. Toàn bộ hạm đội đã bị bao phủ bởi tiếng súng trong nháy mắt. Tàu Đảo Tùng bị đánh chìm ngay lập tức. May mắn thay, Ito đã mặc áo phao cứu sinh trước thời hạn, không chết đuối. Ban đầu có 5.000 người, bây giờ chỉ còn lại chưa đến 100 người. Làm sao có thể? Theo hiểu biết của Ito, Blue Cheetah, máy bay chiến đấu không quân, tất cả các phó bản cộng lại khoảng 1.000. Có hàng trăm cái trong phó bản này. Và chiếc máy bay trong phó bản của biển giận dữ, tất cả đều là loại chưa từng thấy trước đây. Ông Ito, tôi cần một lời giải thích. Trận chiến này hoàn toàn do anh chỉ huy. Kết quả là như thế này sao? Hoàn toàn là bị người coi như khỉ mà chơi đùa. Tôi thấy, ông Ito, tên tuổi của thiên tài thiết kế phó bản này, đơn giản là không thể chịu được sự giám sát. Hoàng tử Sinh nếu có thể, tại sao lại giao quyền chỉ huy cho tôi? Ngài là một hoàng tử trong nhà kính, ngài có thực sự nghĩ rằng mình hiểu phó bản? Hay làm Ito, anh đã xúc phạm tôi, Bà La Môn Vương, người sẽ hối hận. Hoàng tử Sinh, bình tĩnh đi. Trong phó bản, chỉ thị nhiệm vụ cho chúng tôi là giải quyết hạm đội diệt quốc, thay vào đó là lực lượng không quân. Đây rõ ràng là một sai lầm trong tuyên bố nhiệm vụ.
Đây là cố ý. Đang lừa dối chúng tôi, loại chuyện này tôi sẽ báo cáo với thiên mục. Sau khi rời khỏi phó bản, chắc chắn có thể làm cho phó bản của Lâm Lạc này biến mất. Trong khi họ tranh luận, trong phó bản lại phát sinh đột biến. Tất cả các máy bay chiến đấu, sau một đợt ném bom, tất cả đều trật tự quay lại. Không tấn công nữa, tư thế đó dường như đang chuẩn bị hạ cánh bất cứ lúc nào. Những chiếc máy bay này đang làm gì? Đây là mặt biển, nơi nào có chỗ để hạ cánh. Y Tâu lại một lần nữa trỗi dậy.